Anh thận trọng sau khi Nga sử dụng tên lửa Oresnik ở Ukraine. Theo Military Watch, Đại sứ Nga tại Anh Andrei Kelin tuyên bố rằng việc Nga triển khai tên lửa đạn đạo tầm trung siêu thanh Oresnik nhằm vào các mục tiêu của Ukraine vào tháng 11 năm 2024 đã tác động đáng kể đến chính sách của Anh đối với Moscow. Sự kiện này buộc London phải thận trọng hơn khi tấn công sâu vào các mục tiêu của Nga. Không phải London sợ hãi, nhưng họ nhận ra rằng một yếu tố hoàn toàn mới đã xuất hiện và họ hiểu rằng chúng tôi đang trả đũa việc Anh cho phép Ukraine sử dụng Storm Shadow, tên lửa hành trình tầm xa, sâu bên trong lãnh thổ Nga. Có cảm giác rằng London đang thận trọng hơn một chút, cân bằng hơn một chút trong cách tiếp cận vấn đề này. Và trên thực tế, họ đang theo dõi chặt chẽ những gì đang diễn ra hiện nay, Andrei Kelin tuyên bố. Nếu tên lửa Oresnik được triển khai trên lãnh thổ Belarus, toàn bộ châu Âu sẽ nằm trong tầm bắn. Đại sứ nói thêm, theo các điều khoản của Hiệp ước Lực lượng Hạt nhân tầm trung, Nga đã bị cấm triển khai tên lửa đạn đạo hoặc tên lửa hành trình tầm trung kể từ cuối những năm 1980. Tuy nhiên, việc Hoa Kỳ rút khỏi hiệp ước vào năm 2019 đã mở đường cho Nga tiếp tục phát triển tên lửa đạn đạo tầm trung, có khả năng tấn công chiến lược và chiến thuật vào các mục tiêu ở Anh bằng cả đầu đạn hạt nhân và đầu đạn thông thường. Vương quốc Anh là một trong số nhiều quốc gia châu Âu đóng vai trò chủ chốt trong việc vận động Hoa Kỳ cho phép leo thang các cuộc tấn công vào Nga từ Ukraine, bao gồm cả việc sử dụng tên lửa hành trình Storm Shadow do Anh cung cấp. Những cuộc tấn công hạn chế này nằm dưới ngưỡng mà Nga có thể đáp trả bằng vũ khí hạt nhân răn đe tầm liên lục địa của riêng mình, trong khi các tên lửa hành trình phóng từ trên không và trên biển của Nga như KH-101 và 3M14K Kalib có thể tấn công các mục tiêu trên khắp châu Âu, thì Oresnik được một số nhà phân tích coi là một bước ngoặt vì hầu như không thể đánh chặn được. Vương quốc Anh đã đóng vai trò dẫn đầu trong số các nước NATO trong việc hỗ trợ Ukraine. Đặc biệt, Phó Tổng tham mưu trưởng Quốc phòng Anh, Trung tướng Thủy quân lục chiến hoàng gia Robert McGowan, đã xác nhận vào ngày 13 tháng 12 năm 2022 rằng hàng trăm thủy quân lục chiến hoàng gia đã tiến hành các hoạt động có rủi ro cao cùng với lực lượng chính phủ Ukraine kể từ tháng 4 năm 2022. McGowan nhấn mạnh rằng các hoạt động này được thực hiện trong một môi trường cực kỳ nhạy cảm, với mức độ rủi ro chính trị và quân sự cao. Tuyên bố của McGowan được đưa ra sau các báo cáo từ nhiều nguồn tin của Nga rằng thủy quân lục chiến hoàng gia Anh đang hoạt động và đóng vai trò quan trọng trong cuộc xung đột ở Ukraine, mặc dù các báo cáo trước đó của phương tiện truyền thông phương Tây đã phủ nhận các tuyên bố này. Điều này sau đó đã được xác nhận bởi các tài liệu bị rò rỉ của Lầu Năm Góc. Vào tháng 12 năm 2023, nhà báo Ba Lan Yevgeny Parafino tiết lộ rằng các quan chức Ba Lan đã cung cấp cho ông thông tin chi tiết về các hoạt động của lực lượng Anh. Đây là thời điểm quân Nga vẫn còn đồn trú tại Bucha. Chúng tôi đã đi qua trạm kiểm soát cuối cùng của Ukraine trước khi tiến vào khu vực xung đột. Những người lính Ukraine nói với chúng tôi rằng chúng tôi đang tự chịu rủi ro, và chúng tôi đã gặp ai tiếp theo. Những người lính Ukraine và lực lượng đặc nhiệm Anh. Họ mặc quân phục và có vũ khí. Lực lượng Anh cũng lái xe quanh vùng nông thôn với radar theo dõi pháo binh để nghiên cứu diễn biến của cuộc xung đột và các hoạt động của lực lượng Nga. Sau đó, vào tháng 2 năm 2024, Thủ tướng Đức Olaf Scholz xác nhận rằng lực lượng đặc nhiệm Anh tại Ukraine đang cung cấp hỗ trợ quan trọng để tạo điều kiện cho việc phóng tên lửa hành trình Storm Shadow vào các mục tiêu của Nga. Sau đó, vào tháng 5, người đứng đầu Bộ Tư lệnh tác chiến đặc biệt Hoa Kỳ, tướng Brian Fenton, tiết lộ rằng Lầu Năm Góc đã biết về cuộc chiến đang diễn ra chủ yếu thông qua góc nhìn của các đối tác của chúng tôi, cụ thể là lực lượng tác chiến đặc biệt của Anh. Tướng Brian Fenton nói thêm rằng lực lượng Anh đang thử nghiệm các phương pháp tiếp cận mới trong điều kiện chiến tranh hiện đại, trên chiến trường ở Ukraine. Ví dụ, ông lưu ý rằng các đơn vị tác chiến đặc biệt của Anh đang quan sát và tư vấn về việc sử dụng máy bay không người lái và xe tấn công không người lái ở Biển Đen.